Tiền là phù du thôi không có sao người khinh. Cuộc đời là hư vô, khi chết đi là hết. Đừng đánh giá con người vì ai kia không tiền, sao nỡ khinh thường nhau. Dù nhà nghèo nhưng tôi không có xin gì ai. Dù nghèo mà lương tâm không bán cho quỷ dữ, mình sống đúng con người.